Xin chào quý vị và các bạn. Hôm nay mình sẽ giới thiệu tới quý vị và các bạn chiếc tủ giữ nóng và trưng bày thức ăn mini do Dũng Doanh cung cấp. Chiếc tủ này thì phù hợp dùng cho các nhà hàng, quán ăn hay là sử dụng dùng trong các cửa hàng, dùng để giữ nóng và trưng bày các loại thức ăn, hay là sử dụng trưng bày và giữ nóng các loại đồ chiên hoặc là các loại bánh. Như trước mắt quý vị và các bạn đã thấy, đây chính là hình ảnh của chiếc tủ này. Chiếc tủ này được thiết kế 4 mặt xung quanh tủ đều là 4 mặt kính, giúp chúng ta có thể giữ nóng và trưng bày thức ăn nhìn rất là đẹp và bắt mắt. Ở phần phía mặt trước và mặt sau của chiếc tủ này được thiết kế mặt kính chúng ta có thể đẩy ra đẩy vào. Chiếc tủ này thiết kế có thể đẩy ra từ mặt trước và mặt sau, giúp chúng ta có thể lấy ra thức ăn từ phía trước và phía sau rất là tiện. Đây chính là mặt trước và đây là mặt sau. Chúng ta có thể đứng ở mặt phía sau, đằng sau tủ này và mở từ phía sau cũng có thể lấy được đồ ăn. Đây thì chính là phía trong lòng của tủ. Trong lòng của chiếc tủ này thiết kế có đến 2 chiếc giá inox để chúng ta có thể để đồ ăn trên này để giữ nóng và trưng bày. Và bên dưới 2 giá này thì có 2 chiếc khay liền để chúng ta có thể để đồ ăn cả dưới 2 chiếc giá ở dưới đáy này nữa. Toàn bộ các khay và giá đều thiết kế bằng inox rất là sạch sẽ và vệ sinh thực phẩm. Chiếc tủ này thì có kích thước chiều rộng của tủ là 60 cm và chiều sâu từ mặt trước ra mặt sau là 43 cm. Chiều cao của chiếc tủ này là 63 cm. Công suất hoạt động điện của chiếc tủ này là 800W, rất là tiết kiệm điện năng. Hai chiếc khay giá inox để ở trong lòng tủ này có kích thước chiều rộng của khay là 60 cm và chiều sâu của chiếc khay này là 38 cm. Rất là rộng rãi để cho chúng ta có thể để các loại đồ thức ăn vào đây. Hai chiếc khay để thức ăn liền này thì chúng ta có thể nhấc được ra ngoài. Chiếc tủ này được khuyến mãi một chiếc que gắp. Khi mà chúng ta mua sản phẩm thì chúng ta có thể gắp đồ trên chiếc tủ này rất là tiện. Ở trong phía dưới đáy tủ này thì chính là bộ phận gia nhiệt để làm giữ nóng thức ăn. Đây thì chính là chiếc thanh gia nhiệt. Chiếc thanh gia nhiệt này có công suất là 800W. Và ở đằng trước này thì chính là bộ phận điều khiển. Bộ phận điều khiển của chiếc tủ này thì khi sử dụng thì chúng ta sẽ có một nút công tắc để chúng ta bật tắt đèn khi sử dụng. Trong trường hợp chúng ta sử dụng vào buổi tối thì chúng ta có thể bật đèn lên để cho tủ sáng lên trưng bày thức ăn rất là đẹp. Đây chính là công tắc đèn. Và bên cạnh công tắc đèn này thì chúng ta có một chiếc đèn báo nguồn màu xanh này, tức là tủ đang có nguồn điện chờ. Và một chiếc đèn màu đỏ là đèn báo nhiệt hoặc là đèn hoạt động. Và bên cạnh này thì chính là cái núm vặn để điều chỉnh nhiệt. Ở trên núm vặn điều chỉnh nhiệt này thì chúng ta có thể vặn lên các mức nhiệt ở các thời gian ngắt nhiệt khác nhau. Ví dụ chúng ta có thể vặn lên mức 50 hoặc là mức 100 hoặc là mức 150 và to nhất là mức 200. Thì khi chúng ta càng để số lên cao thì cái thời gian ngắt nhiệt của nó sẽ lâu hơn. Khi chúng ta để lại số thấp thì cái thời gian ngắt nhiệt sẽ nhanh hơn, tùy theo mức độ sử dụng. Thông thường như là khi mà chúng ta giữ nóng thức ăn thì chúng ta sẽ giữ nóng thức ăn ở trên tủ này thì giữ nóng thức ăn ở mức 70 độ C.
Chiếc đèn báo nhiệt khi hoạt động này, khi mà nhiệt của tủ đủ thì nó sẽ ngắt đi và nó sẽ không sáng lên. Khi nào thiếu nhiệt thì chiếc đèn màu đỏ này sẽ sáng lên và tủ bắt đầu chạy hoạt động thanh gia nhiệt. Bên cạnh này thì chúng ta có một chiếc khay này để chúng ta có thể để nước vào trong này, hoặc là chúng ta không để nước vào trong này là tùy chúng ta khi sử dụng. Nó có tác dụng là để chứa nước. Toàn bộ phần ngoài 4 mặt kính ra thì ở bên phía trên nóc tủ hay là các bộ khung của tủ này được thiết kế bằng vật liệu thép có sơn tĩnh điện. Nhìn thì chiếc tủ rất là thiết kế rất là gọn gàng và nhìn rất là đẹp mắt. Hiện tại thì mình đã bắt đầu bật nút công tắc này lên để tủ hoạt động. Chiếc giơ le nhiệt này khi mà chúng ta sử dụng thì nó sẽ hoạt động tự động. Và chúng ta vặn về mức 0 này sẽ là tắt, còn bắt đầu chúng ta vặn về mức 50 hoặc 100 là giơ le bắt đầu hoạt động, tủ bắt đầu cấp nhiệt. Trên đây là toàn bộ chương trình giới thiệu sản phẩm do Dũng Doanh cung cấp. Mọi chi tiết quý vị các bạn có thể liên hệ theo số điện thoại 0985 322 325 hoặc 0246 533 355, hoặc các quý vị các bạn có thể truy cập vào website dungdoanh.com để tìm hiểu thông tin chi tiết về sản phẩm. Xin cảm ơn, xin chào và hẹn gặp lại quý vị các bạn chương trình giới thiệu sản phẩm lần sau.